Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì theo yêu cầu mình sẽ làm bánh cống nha. Công thức này thì bánh giòn và có độ xốp. Mình ăn ở bên trong nó xốp xốp mềm mềm, ăn ngon lắm, nó không có bị khô cứng đâu. Rất là dễ dàng luôn, ăn cùng với nước mắm chua ngọt, thêm một ít rau để mình cuốn nữa. Thì khỏi cần ăn cơm mà vẫn no bụng. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng làm nha. Ở đây thì mình có dùng 50g đậu nành. Đậu nành này các bạn rửa sạch, xong rồi cái mình ngâm qua một đêm để cho đậu nó mềm, để chút nữa mình xay ra cho nó mịn dễ hơn. Thì mình ngâm xong thì cái lớp vỏ nó tróc ra như vậy nè. Tiếp theo là mình có 100g đậu xanh. Đậu xanh hạt thì các bạn cũng có thể ngâm vài tiếng hoặc là qua đêm luôn cho nó mềm. Cho hết phần đậu xanh vô trong nồi nước, mình sẽ luộc trong vòng 10 phút cho đậu chín mềm. Quay qua đây thì mình sẽ đi xay đậu nành luôn. Mình dùng một lon bia hoặc là soda và nước có ga, mình dùng là 330ml nha. Mình sẽ cho vô một phần để xay đậu nành. Rồi các bạn sẽ xay cho nó mịn ra. Đậu này ngâm trước cho nên là mình xay cũng nhanh. Các bạn xay chút xíu là nó mịn rồi. Sau khi phần đậu nành đã mịn rồi thì bây giờ mình lấy nó ra nha. Xay cùng bia nên thấy nó hơi bọt bọt một chút. Mịn nè, thơm bia lắm luôn á. Sẽ cho hết phần đậu nành xay ra cái thau, mình sẽ lấy luôn cái phần xác đậu luôn. Không có cần phải lọc rây gì hết, để cho bột nó giòn. Tiếp theo nữa mình dùng đây là 250g bột gạo lọc, bột cái loại hạt vậy nè thì bánh nó giòn hơn. Còn không có thì các bạn dùng loại mịn thay thế cũng được. 50g bột mì đa dụng thì mình lường khoảng 3 muỗng canh á. Chút xíu bột nghệ cho cái bánh mình nó có màu đẹp, không có thì bỏ qua. Và đây là hai loại bột mình dùng nè. Các bạn sẽ cho lần lượt bột vào trong đậu nành đã xay. Mình sẽ pha bột luôn, cho bột nghệ vô luôn nha. Rồi mình nêm vào đây nửa muỗng canh hạt nêm, nửa muỗng canh đường, chút xíu muối. Còn nếu mà các bạn không dùng đường thì có thể thay bằng chút xíu bột ngọt ha. Cái phần bia còn lại nè, mình cho vào mình trộn bột luôn. Cái lượng bột và một lon bia vậy là nó vừa á. Bột đừng có quá lỏng mà cũng đừng có đặc quá. Thì mình cho bia vào các bạn trộn lên thì bột rất là xốp. Mình sẽ khuấy cho bột nó tan mịn ra. Bột đóng gói thì các bạn phải có thời gian cho bột nghỉ nha. Mình sẽ để đây nửa tiếng. Nếu mà có thời gian nhiều hơn thì để 2 tiếng để bánh nó giòn hơn. Tiếp theo thì mình cho dầu vào trong cái nồi. Bánh cống thì dùng cái nồi đi để cho nó ngập dầu cho vào, rồi các bạn sẽ lấy cái cống. Mình sẽ ngâm cái cống này trong dầu nửa tiếng đồng hồ luôn, trong lúc mà chờ bột. Thì trong thời gian này các bạn để lửa riu riu nha, cho cái cống nó nóng. Mình có thịt nạc xay. Thịt nạc này các bạn dùng nạc vai heo Và đây là khoai môn sắc sợi ra. Nếu không dùng khoai môn, các bạn dùng củ sắn cũng được. Tép thì thích con lớn thì các bạn dùng con lớn nha. Còn nếu mà không thích con lớn thì dùng con tép nhỏ. Đây là con tép xong nè, nó ngon hơn. Quay trở lại thau bột, mình để được nửa tiếng. Bây giờ các bạn khuấy đều lên. Nếu như cái bánh cống truyền thống luôn thì mình sẽ làm bằng gạo xay cho vào một chút xíu hành lá. Cái phần gạo xay thì các bạn nó giòn và nó có độ xốp nên mình không có cần dùng bia. Còn đây mình làm cái loại bột gạo này thì nó hơi khô, sẽ dùng bia để cho cái bánh nó có độ giòn xốp ngon hơn. Khuấy đều lên nữa là được rồi. Đậu xanh mình nấu 10 phút xong rồi cái vớt lên để cho nó ráo thì đậu nó nở ra vậy nè. Rồi bây giờ đi chiên bánh nha. Dầu phải thật là nóng sôi, cái cống phải nóng thì khi mà mình cho bột vào nó không có bị dính. Mình sẽ múc một lớp bột mỏng ở bên dưới cống. Rồi các bạn sẽ cho đậu xanh vào. Tiếp theo là dại. Tiếp theo là khoai môn, thịt xay,
một lớp khoai môn nữa, xong rồi cái mình cho bột vô nha. Cái phần như ở bên trong á, các bạn cho nhân cho nó hơi nhiều để bột nó rỗng thì bánh nó mới xốp. Cuối cùng là con tép để lên trên. Rồi mình sẽ cho từ từ vào trong nồi dầu, đừng có cho nhanh quá nó bị bắn bột á. Cái cống này đang nóng, các bạn sẽ lấy ra mình múc bột vào. Một lớp thật là mỏng thôi ha, đừng có dày quá. Dày quá một chút nữa cái bên dưới nó khó chín lắm á. Cũng cho lần lượt nhân cho vào giữa. Khoai môn á, thì các bạn chiên lên nó thơm hơn. Còn nếu mà thích có cái độ xốp xốp ngọt ngọt á, thì dùng củ sắn. Tùy theo sở thích của mỗi người nha. Rồi, lần lượt mình cho vào mình chiên. Đừng có chiên lửa áp. Lửa áp á, thì ở bên trong nó có chín khoai môn á. Khoai môn sẽ bị sượng, ăn dễ bị đau bụng lắm á. Chiên để cho nó vàng. Mình chiên chút xíu là bắt đầu nó vàng à. Mà chiên chút xíu cái thấy dầu nó hơi đen ha. Tại vì tép á, mình chiên lên là chút nó đen dầu à. Rồi cái cống nó đã vàng xung quanh này, bây giờ mình dùng cây dao mình gỡ nhẹ lên. Tại vì á, mình ngâm dầu lâu và cái cống của mình đã dùng rồi cho nên là nó cũng tróc. Cái bánh này thì nó không tróc nhiều ha, nó hơi dính đít chút xíu nè. Chiên sơ nữa, khi mà thấy xung quanh bánh nó vàng giòn thì mình sẽ gấp bánh ra. Cho qua cho nó ráo dầu nha. Mình sẽ vớt lên luôn. Nếu mà kỹ hơn thì các bạn dùng cây dao á, mình khoét nhẹ ở dưới đáy của khuôn bánh để cho nó nhanh chín. Rồi mình cho tiếp cái bánh kế vô. Cái nồi của mình hơi nhỏ nên mình chiên 2 cái à. Cho ra. Lần lượt thì các bạn chiên cho đến hết bột. Thì phần bột này á, là mình làm được bao nhiêu cái bánh nè. Cái khuôn, cái cống của mình nó cũng hơi lớn á. Và nước mắm chua ngọt, củ cải, đồ chua. Nước mắm á, thì mình có nhiều video chia sẻ lắm. Thì mình để đường link trong phần mô tả. Bánh rất là giòn, xung quanh giòn rụm luôn. Nè, mình gõ nè, các bạn nghe được cái độ giòn ha. Giòn và có độ xốp thì bánh cống nó mới ngon. Còn giòn mà nó bị cứng á, khi nguội các bạn ăn nó cứng ngắc là không có ngon đâu. Bên trong rất là xốp luôn. Rồi bây giờ thì mình sẽ cuốn cùng với rau cải nè. Bánh cống này á, mà các bạn ăn cùng với bún cũng ngon nữa nha. Cuốn rau cải thì chấm thêm nước mắm chua ngọt, có thêm một ít đồ chua. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức bánh cống với mình nha. Rất là ngon luôn á. Giòn xốp, ăn cùng với rau thì ăn no luôn, không hề biết ngán. Bên trong thì mình cho phần nhân nó xốp á, nó rỗng rỗng á, cho nên là mình thấy nó giòn lắm. Và đặc biệt các bạn chiên càng vàng á, thì cái lớp bột rất là giòn. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh, chia sẻ các video ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.